Tướng Mỹ xác nhận Trung Quốc thử vũ khí siêu vượt âm, một dấu mốc lịch sử. Bà Thái Anh Văn xác nhận lính Mỹ đóng quân ở Đài Loan đặt niềm tin vào Washington. Nga lo bùng nổ chiến sự khi Thổ Nhĩ Kỳ bán máy bay không người lái cho Ukraine. Bệnh hiếm gặp, bom hẹn giờ Việt Nam gây chết người ở Mỹ. Hình ảnh gây sốc, ông Biden che miệng ho rồi bắt tay đám đông. Mưa lũ chết người hoành hành ở Italia, cảnh báo Địa Trung Hải có thể thành vùng nhiệt đới. 600.000 hộ mất điện khi mưa gió kinh hoàng tàn phá Đông Bắc Hoa Kỳ. Tiết lộ khẩu súng và loại đạn mà diễn viên Alec Baldwin vô ý gây chết người. Khám phá bí ẩn kỳ này, điều gì làm nên sự khác biệt giữa bộ não con người và tinh tinh? Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Tướng Mark Milley, Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân, là quan chức đầu tiên của Mỹ chính thức xác nhận Trung Quốc thử vũ khí siêu vượt âm. Trước đó, các chuyên gia quân sự cho rằng Bắc Kinh đang theo đuổi chương trình vũ khí có thể vươn đến quỹ đạo trái đất và chọc thủng lá chắn phòng không của Mỹ, cũng như một quốc gia trên địa cầu. Tướng Milley cho biết ông rất lo ngại về vũ khí của Trung Quốc. Nhà Trắng đã trải qua quãng thời gian khó khăn, cố tránh xác nhận vụ thử của Trung Quốc vào mùa hè này. Tin tức được hé lộ đầu tiên trên tạp chí Anh Financial Times. Sau đó, Tổng thống Joe Biden và nhiều quan chức đã nói khái quát về sự lo ngại của họ. Trong cuộc phỏng vấn với đài Bloomberg, tướng Milley khẳng định chắc chắn vụ việc và bày tỏ Trung Quốc thử tên lửa gần như có thể sánh với khoảnh khắc Sputnik, đề cập việc Nga lần đầu tiên phóng vệ tinh nhân tạo, đưa Moscow tiến lên phía trước trong cuộc đua thời chiến tranh lạnh. Tên lửa siêu vượt âm cực kỳ khó đánh chặn bởi nó bay ở tầm thấp hơn so với tên lửa đạn đạo, trong khi đạt vận tốc gấp hơn 5 lần âm thanh, cướp đi toàn bộ thời gian của đối phương để phản ứng bằng các khí tài thông thường. Lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn lần đầu tiên khẳng định bà tin Mỹ sẽ giúp bảo vệ hòn đảo khi bị Trung Quốc tấn công. Nói trong cuộc phỏng vấn với đài CNN phát sóng hôm thứ Hai, bà Thái cũng lần đầu tiên xác nhận quân đội Mỹ hiện diện tại hòn đảo tự trị, dù số lượng không nhiều như lời đồn. Nữ lãnh đạo giải thích thêm, Đài Loan hợp tác sâu rộng với Mỹ để nâng cao khả năng phòng vệ của chúng tôi. Phát biểu của bà Thái đưa ra vài ngày sau khi Tổng thống Joe Biden hôm 21 tháng 10 gây chấn động với tuyên bố Mỹ sẽ can thiệp quân sự chống lại Trung Quốc đánh Đài Loan. Điều này đi ngược với sự mơ hồ chiến lược mà Washington đeo đuổi bấy lâu nay. Quan chức Nhà Trắng sau đó khẳng định Mỹ chưa thay đổi chính sách về Đài Loan, dù các cam kết của Washington với Đài Bắc là vững như bàn thạch. Mỹ không có quan hệ ngoại giao chính thức với Đài Loan, nhưng bị ràng buộc về nhiều điều luật để giúp củng cố năng lực phòng thủ của hòn đảo, bao gồm thông qua bán vũ khí tối tân. Bà Thái Anh Văn nói với CNN, tôi có niềm tin rằng dựa trên mối quan hệ lâu dài mà chúng tôi thiết lập với Mỹ, sự ủng hộ của người dân Mỹ cũng như từ Quốc hội, Washington sẽ can thiệp khi Đài Bắc lâm nguy. Trong lúc Thổ Nhĩ Kỳ đang đối mặt với đòn trừng phạt không được mua khí tài của Mỹ sau khi đã mua thêm một loại hệ thống phòng thủ S-400 của Nga, thì bản thân phía Nga cũng đang nảy lên tình tiết bất đồng với Thổ Nhĩ Kỳ. Theo Reuters, Điện Kremlin cho biết hôm thứ Tư 27 tháng 10 rằng họ lo ngại về việc Thổ Nhĩ Kỳ quyết định bán máy bay không người lái chiến đấu cho Ukraine, bởi máy bay không người lái của Thổ Nhĩ Kỳ có nguy cơ làm mất ổn định tình hình ở miền đông Ukraine. Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov đang đưa ra nỗi lo trước việc quân chính phủ Ukraine triển khai máy bay không người lái Bayraktar TB2 do Thổ Nhĩ Kỳ sản xuất để tấn công một vị trí ở miền đông Ukraine, khu vực mà Felikai do Nga hậu thuẫn kiểm soát. Ông Peskov nói với các phóng viên, chúng tôi có quan hệ thực sự tốt đối với Thổ Nhĩ Kỳ, nhưng trong tình huống này, chúng tôi lo ngại rằng việc giao những loại vũ khí này cho quân đội Ukraine có thể gây mất ổn định. Lực lượng ly khai do Nga hậu thuẫn đã chiến đấu với quân chính phủ ở vùng Donbass của Ukraine kể từ năm 2014, ngay sau khi Nga chính thức sát nhập bán đảo Crimea từ Ukraine. Phía Ukraine cho biết ít nhất 14.000 người đã thiệt mạng. Ukraine đã mua các máy bay không người lái tinh vi của Thổ Nhĩ Kỳ để tăng cường quân sự và đã đạt được thỏa thuận với Ankara để sản xuất máy bay không người lái tương tự tại một nhà máy gần thủ đô Kiev. Vấn đề máy bay không người lái là một trong những mối quan hệ căng thẳng giữa Thổ Nhĩ Kỳ và Nga, mặc dù hai nước có quan hệ chặt chẽ trong các lĩnh vực khác. Trong khi đó,
Bộ Tổng tham mưu các lực lượng vũ trang Ukraine thì cho biết họ đã triển khai máy bay không người lái để buộc phe ly khai thân Nga ngừng bắn vào hôm thứ Ba 26 tháng 10. Được biết, Ukraine đã nhận được sự hậu thuẫn quân sự từ Hoa Kỳ và các nước NATO khác. Thổ Nhĩ Kỳ, với tư cách là một thành viên NATO, đã chỉ trích việc Nga sát nhập Crimea và lên tiếng ủng hộ sự toàn vẹn lãnh thổ của Ukraine, nhưng vẫn có quan hệ chặt chẽ với Nga trong các lĩnh vực quốc phòng và năng lượng. Hai người Mỹ tử vong và 2 người bị bệnh nặng sau khi sử dụng sản phẩm xịt phòng do Ấn Độ sản xuất và bán ở siêu thị Walmart. Căn bệnh họ mắc phải là melioidosis hay bệnh Whitmore, còn được biết tới biệt danh quả bom hiện giờ Việt Nam, bệnh gây ra bởi vi khuẩn Gram âm. Những bệnh nhân đầu tiên mắc vi khuẩn được một phòng thí nghiệm của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Bệnh tật Mỹ phát hiện vào ngày 9 tháng 8. Qua điều tra, nhân viên y tế phát hiện chất xịt phòng có hương thơm được sử dụng ở nhà một người ở bang Georgia, khiến cá nhân này đổ bệnh vào tháng 7 và sau đó qua đời. Bệnh Whitmore hiếm gặp này thường ảnh hưởng người nông dân trồng lúa ở Nam Á hoặc các vùng ven biển vào mùa mưa ở Ấn Độ. Tuy nhiên, nó được chú ý rộng rãi trong thời chiến tranh Việt Nam, vì nhiều cựu binh Mỹ trở về nước một thời gian dài vẫn phát bệnh và tử vong. Vi khuẩn gây bệnh đôi khi được gọi là kẻ bắt chước đại tài, vì nó gây ra triệu chứng tương tự như hàng loạt căn bệnh truyền nhiễm khác, gây khó khăn cho chẩn đoán. Ngoài ra, độc lực vi khuẩn mạnh đến nỗi có thể được dùng để sản xuất vũ khí sinh học. Dấu vết di truyền của vi khuẩn được phát hiện trong những ca bệnh gần đây ở Mỹ, khá giống với chủng vi khuẩn thường được tìm thấy ở Nam Á. Tuy nhiên, cơ quan y tế Mỹ bối rối vì 4 bệnh nhân chưa từng di chuyển đến Nam Á trước khi mắc bệnh. Bí ẩn chỉ được lý giải nhờ chi tiết bệnh nhân đã dùng sản phẩm xịt phòng sản xuất tại Ấn Độ. Sản phẩm bị điều tra có tên là liệu pháp xịt phòng tinh dầu đá quý, sản xuất bởi công ty Flora Classic, đăng ký ở California, đóng gói ở Ấn Độ và bán tại 55 cửa hàng siêu thị Walmart. Chuỗi bán lẻ này đã loại bỏ toàn bộ sản phẩm xịt phòng cùng những mặt hàng hương thơm khác của hãng Flora. Triệu chứng của bệnh Whitmore thường bị nhầm với cảm cúm, viêm phổi, lao, sốt phát ban, v.v. Vi khuẩn gây bệnh thường có mặt ở vùng nhiệt đới và cận nhiệt đới, bao gồm các nước Nam Á, Đông Nam Á và miền Bắc nước Úc. Vi khuẩn có thể làm tổn hại nhiều cơ quan khác nhau ở mỗi bệnh nhân khác nhau, bao gồm não, gan, phổi hoặc xương. Do đó, các bác sĩ thường mất manh mối về nguyên nhân gây bệnh và nhiều người tử vong mà không được chẩn đoán chính xác. Nhà sinh vật học cần phải có kinh nghiệm vững vàng để phát hiện được chủng vi khuẩn Gram âm nguy hiểm trên đĩa Petri. Trong khi Mỹ vẫn vật lộn với đại dịch Covid-19, kêu gọi tiêm chủng và đeo khẩu trang, một hành động từ Tổng thống Joe Biden lại đang gây tranh cãi khi phát biểu về chương trình nghị sự Build Back Better, xây dựng lại tốt hơn ở Kennedy, bang New Jersey. Nhà lãnh đạo Mỹ đã không đeo khẩu trang. Lúc kết thúc bài nói chuyện, ông ho vào tay và sau đó bắt tay với đám đông bên dưới. Ông Biden là người duy nhất không đeo khẩu trang, theo video quay lại sự việc. Video do tài khoản Benny đăng trên Twitter vào hôm 26 tháng 10, hiện có gần 800.000 lượt xem. Nhiều bình luận chỉ trích ông Biden không thực hiện các biện pháp phòng chống dịch, thậm chí tạo ra nguy cơ siêu lây nhiễm nếu mắc Covid-19. Miền Nam Italy hôm thứ Tư đón cơn bão mạnh gọi là Medicaid, từ dùng để gọi bão mạnh hiếm xảy ra ở vùng Địa Trung Hải với sức gió hơn 100 km/h và tạo ra sóng đánh cao hơn 5 mét. Cơn bão có sức hủy diệt mạnh mẽ, hoành hành đảo Sicily suốt nhiều ngày, nhấn chìm phía đông hòn đảo trong biển nước và khiến ít nhất 2 người thiệt mạng. Dòng lũ biến con đường ở thành phố Palermo thành dòng sông, còn quảng trường trung tâm trở thành bể bơi khổng lồ. Ban bảo vệ dân sự Italy vào hôm thứ Ba 26 tháng 10 đã ban hành mức cảnh báo thời tiết nguy cấp nhất đối với Sicily và Calabria. Cùng ngày, thị trưởng Catania Salvo Polesi gọi tình trạng thời tiết mà họ phải đối mặt là chưa từng có tiền lệ và yêu cầu người đóng cửa mọi hoạt động kinh doanh. Tôi kêu gọi toàn bộ cư dân không rời khỏi nhà trừ khi có lý do khẩn cấp, bởi các tuyến đường đã chìm trong nước lũ, thị trưởng viết trên Facebook. Các nhà khí tượng nói rằng đợt bão Medicaid là bằng chứng mới nhất cho thấy vùng Địa Trung Hải đang dần bị biến đổi thành kiểu khí hậu nhiệt đới. Sicily đang bị nhiệt đới hóa. Cơn bão Medicaid có lẽ lần đầu tiên xuất hiện nhưng không phải cuối cùng, trích lời Christian Mulder, giáo sư sinh thí và khí tượng học tại Đại học Catania. Ông cảnh báo, chúng ta từng nghĩ kiểu bão nhiệt đới này chỉ diễn ra trên biển, chứ không phải vùng biển kín như Địa Trung Hải, nhưng chúng ta đã lầm. Những dấu hiệu thay đổi khác đang ngày càng lộ rõ ở Sicily. Vào tháng 8, hòn đảo ghi nhận nhiệt độ cao nhất từ trước đến nay ở châu Âu, 48,8 độ C. Nhiệt độ trung bình của hòn đảo tăng gần 2 độ C trong nửa thế kỷ.
Riêng khu vực Messina ở bờ biển Đông Bắc tăng mạnh đến 3,4 độ C. Hồi tháng 9 đã có đến 2 người chết và 9 người bị thương khi lốc xoáy bất ngờ quét qua đảo Pantelleria của Italy. Sức gió mạnh đến nỗi dễ dàng cuốn phăng mái nhà, lật ngửa ít nhất 6 chiếc xe và cư dân bàng hoàng mô tả hiện trường không khác gì với cảnh phim tận thế. Các nhà khí tượng cảnh báo bão Medicaid hoành hành mạnh nhất vào hôm nay, ngày mai rời khỏi Sicily vào 2 ngày cuối tuần. Hơn 600.000 gia đình và hộ kinh doanh mất điện vào hôm thứ Tư 27 tháng 10 khắp vùng Đông Bắc nước Mỹ khi bão rất mạnh tấn công và gây mưa lớn. Cơn bão được phân loại là Nor'easter, xoáy thuận quy mô lớn, di chuyển theo hướng Đông Bắc, để lại một bãi chiến trường ngổn ngang dọc theo bờ biển nước Mỹ. Nó được dự đoán hoành hành một vòng chuyển động ngược chiều kim đồng hồ vào đêm thứ Tư, tàn phá các vùng New England, Long Island và New York. Hai cơn bão tương tự đã hình thành trên Thái Bình Dương vào tuần trước, gây mưa lớn, gió mạnh và sạt lở khắp California. Bão sau đó tan dần, nhưng tàn dư của nó vẫn tạo nên lốc xoáy và thời tiết khắc nghiệt ở bang Missouri và góp phần khiến cho tình hình ở bờ Đông trở nên hỗn loạn hơn. Hơn 500.000 khách hàng ở bang Massachusetts bị mất điện, chìm trong bóng tối vào đêm hôm qua. Con số này ở Rhode Island là hơn 5.000 và ở New York cùng hai bang lân cận là 40.000 hộ dân. Thời tiết khắc nghiệt không còn xa lạ với nước Mỹ. Thống đốc các bang New York và New Jersey đã ban hành tình trạng khẩn cấp vào thứ Hai. Hai thị trấn ở New Jersey hứng lượng mưa hơn 13 cm. Thành phố New York cũng chứng kiến lượng mưa như trút nước. Quận Brooklyn ướt sũng trong lượng mưa hơn 10 cm và ở quận Manhattan là 8 cm. Giới chức thành phố đang lo ngại sẽ ra lũ quét. Dòng nước lũ chảy xiết sau siêu bão Ida đã khiến cho 11 người thiệt mạng trong các khu trọ dưới tầng hầm vào tháng trước. Với việc nước biển dâng đe dọa nhấn chìm các bờ biển trũng ở Đông Bắc Tây Ban Nha, chính phủ đặt mục tiêu đền bù 2.055 mẫu đất tư nhân ở đồng bằng sông Ebro, đánh dấu nỗ lực giải quyết vấn đề môi trường lớn nhất châu Âu cho đến nay. Nước biển dâng đe dọa nuốt chửng các bờ biển trũng thấp ở Đông Bắc Tây Ban Nha, xâm phạm cuộc sống của người dân địa phương. Những người đã bám trụ ở vùng đất này đang cảm thấy rất khó chấp nhận với việc phải rời đi theo kế hoạch của Bộ Môi trường. Vì họ cho rằng trước tiên họ phải chiến đấu đến mức tối đa trước khi không thể làm gì hơn. Kế hoạch đền bù đất của Bộ Môi trường đã gây ra sự phản đối mạnh mẽ từ các quan chức và nông dân ở đồng bằng sông Ebro. Dự kiến sẽ có những cuộc kiện tụng kéo dài xoay quanh kế hoạch giải quyết của chính phủ. Trong những năm gần đây, biển Địa Trung Hải đã lấn sâu vào đất liền ở đồng bằng sông Ebro. Khu dự trữ sinh quyển được UNESCO công nhận rộng 320 km² với nhiều loài động vật hoang dã sinh sống như chim hồng hạc. Đây cũng là nơi sinh sống của 62.000 người và những cánh đồng lúa chiếm 65% diện tích. Chính phủ Tây Ban Nha dự đoán nước biển sẽ dâng lên khoảng 15 cm trong khu vực vào năm 2045 và lên đến 78 cm vào năm 2081-2100. Dự báo ít nhất một bãi biển có thể biến mất vào năm 2060. Các nhà khoa học cho biết, nguyên nhân đồng bằng sông Ebro đang bị sụt lún và thu hẹp ở một số đoạn là do xói mòn bờ biển gây ra bởi sự thiếu hụt trầm tích, mực nước biển dâng nhanh, cùng với đó là các cơn bão dữ dội và thường xuyên hơn do biến đổi khí hậu gây ra. Diễn viên Alec Baldwin bắn đạn thật bằng chì từ súng lục ổ quay Long Colt trong sự cố chết người ở phim trường Ross tại bang Mexico, theo giới chức cho biết vào hôm thứ Tư 27 tháng 10. Cụ thể, đại diện cảnh sát hạt Santa Fe và văn phòng công tố quận vừa tổ chức họp báo 6 ngày sau khi Baldwin vô tình bóp cò và dẫn đến cái chết của nữ đạo diễn hình ảnh Halyna Hutchins. Việc điều tra vẫn đang tiếp tục. Cảnh sát cho rằng còn quá sớm để nói về việc khởi tố. Chưa có ai bị truy tố, nhưng cũng không có ai bị loại trừ khỏi việc này. Quá trình điều tra ban đầu phát hiện, súng thật, đạn thật được dùng để ghi hình bộ phim. Một số viên đạn chì cũng được tìm thấy xung quanh hiện trường. Nhưng có liên quan vụ án như thế nào thì cần được chuyên gia đạn đạo kiểm tra. Đại diện cảnh sát cho biết, ông Baldwin rõ ràng là người khai hỏa. Hiện ông ấy đang tích cực hợp tác điều tra. Cảnh sát nói rằng đã có sự chủ quan khi quay phim với súng đạn. Vụ việc tạo ra làn sóng rung chuyển kinh đô giải trí Hollywood, làm bùng nổ tranh cãi về quy chuẩn an toàn khi quay phim với súng đào cụ và về điều kiện làm việc trong sản xuất những tác phẩm kinh phí thấp. Theo hồ sơ tòa án công bố vào thứ Năm tuần trước, diễn viên Baldwin đang tập rút súng khỏi người trước một cảnh quay phim. Ông được đưa cho khẩu súng lạnh, ngụ ý không có đạn. Tuy nhiên, khi súng khai hỏa, viên đạn ghim vào hai người gần đó là Hutchins bị bắn vào ngực và đạo diễn Joe Justice, người đứng phía sau, bị bắn vào vai. Nạn nhân nữ được trực thăng đưa vào bệnh viện nhưng không qua khỏi. Nam đạo diễn được xe cứu thương chở tới bệnh viện và làm phẫu thuật lấy viên đạn chì ra khỏi vai và đã xuất viện. Baldwin, 63 tuổi, là đồng sản xuất phim Brush, bộ phim miền Tây lấy bối cảnh Kansas,
những năm 1980. Trong đó, Baldwin đóng vai trò là ông ngoại của đứa bé 13 tuổi bị buộc tội vô ý giết người. Quá trình sản xuất phim đã bị hoãn vô thời hạn. Khám phá bí ẩn hôm nay đề cập đến một câu hỏi hóc búa. Điều gì làm nên sự khác biệt giữa bộ não con người và tinh tinh? Theo nhiều tài liệu đề cập, tinh tinh là họ hàng gần nhất của loài người. Điều này quả không sai nếu bạn biết thêm rằng ADN của chúng ta rất giống với ADN của tinh tinh. Vậy, điều gì góp phần tạo ra sự khác biệt giữa não bộ con người và tinh tinh? Hãy cùng tìm hiểu trong chuyên mục khám phá bí ẩn hôm nay. Về mặt tiến hóa, họ hàng gần giống nhất còn sống của loài người là tinh tinh, cùng bắt nguồn từ một số tổ tiên chung, khoảng 5 đến 6 triệu năm trước. Các con đường tiến hóa của hai loài tách ra rồi trở thành loài tinh tinh ngày nay và loài Homo sapiens, cũng chính là loài người trong thế kỷ 21. Tuy nhiên, các nhà nghiên cứu tế bào gốc tại Đại học Lund ở Thụy Điển hiện đã tìm thấy một phần trước đây bị bỏ qua của ADN con người, còn gọi là các đoạn ADN không mã hóa, dường như góp phần tạo ra sự khác biệt cho não bộ con người và tinh tinh, bất chấp tất cả những điểm tương đồng được xác nhận. Nghiên cứu này được công bố trên tạp chí khoa học danh tiếng thế giới là Stem Cell. Theo mô tả, cách thực hiện của ông Johann Jacobson, giáo sư khoa học thần kinh tại Đại học Lund, người đứng đầu cuộc nghiên cứu, thay vì nghiên cứu người sống và tinh tinh, các nhà nghiên cứu đã đặc biệt nuôi cấy tế bào não từ người và tinh tinh bằng cách sử dụng các tế bào gốc được tái lập trình từ tế bào da của những người tham gia nghiên cứu đến từ Đức, Mỹ và Nhật Bản. Sau đó, các nhà nghiên cứu phát hiện ra rằng con người và tinh tinh sử dụng một phần ADN của mỗi loài theo những cách khác nhau. Điều này dường như đóng một vai trò đáng kể trong sự phát triển não bộ của chúng ta. Cụ thể hơn, đó là một biến thể cấu trúc của ADN mà trước đây được gọi là ADN rác. Một chuỗi ADN dài lặp đi lặp lại chiếm tới 98% toàn bộ ADN của chúng ta mà từ lâu đã được coi là không có chức năng gì. Phát hiện này có ý nghĩa quan trọng và đáng ngạc nhiên đối với khoa học. Kỹ thuật tế bào gốc được các nhà nghiên cứu ở Lund sử dụng là một cuộc cách mạng cho phép triển khai loại hình nghiên cứu này. Kỹ thuật này đã được công nhận bởi giải Nobel y học hoặc sinh lý học năm 2012. Nhà nghiên cứu Nhật Bản Shinya Yamanaka đã phát hiện ra rằng các tế bào chuyên biệt có thể được lập trình lại và phát triển thành tất cả các loại mô cơ thể. Quay trở lại với câu chuyện giữa tinh tinh và con người, tại sao các nhà nghiên cứu lại muốn điều tra sự khác biệt giữa hai loài? Tôi tin rằng não bộ là chìa khóa để hiểu điều gì tạo nên con người, làm thế nào mà con người có thể sử dụng bộ não của mình theo cách để có thể xây dựng xã hội, giáo dục con cái và phát triển công nghệ tiên tiến, giáo sư Johann Jacobson chia sẻ. Giáo sư cũng tin rằng trong tương lai, những phát hiện mới cũng có thể góp phần đưa ra câu trả lời dựa trên di truyền cho các câu hỏi về rối loạn tâm thần, chẳng hạn như tâm thần phân liệt, một chứng rối loạn chỉ có ở người. Nhưng còn một chặng đường dài phía trước khi chúng ta đạt đến điểm đó. Thay vì tiến hành nghiên cứu sâu hơn về 2% ADN được mã hóa, giờ đây chúng tôi có thể buộc phải nghiên cứu sâu hơn về tất cả 100% cho cả hai loại ADN, một sự phức tạp hơn rất nhiều, giáo sư Jacobson kết luận. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất và chuyên mục khám phá bí ẩn trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 15:30 hàng ngày trên kênh FPNC. Xin mời quý vị đón xem.